bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc mẫu cột tóc thỏ và cột tóc gấu nha. Rất là xinh xắn đáng yêu luôn. Chỉ cần dành ra khoảng 15 phút là chúng ta đã có được một chiếc cột tóc thật là xinh xắn rồi đó. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Hôm nay mình sẽ móc cái len nhung đũa để mà cho cái sản phẩm nó to to ra một xíu. Còn nếu mà các bạn sử dụng cái len nhỏ thì các bạn có thể là cặp đôi lại để mà chúng ta móc nha. Và mình sẽ móc kim móc là 6 mm nha các bạn. Và cái kim 2.5 này nè là để mình móc cái lỗ mũi. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình thêm một ít màu phối, ví dụ như ở đây nè, màu ở chỗ cái phần lỗ mũi và màu đậm một xíu ha. Kéo cắt len, kim khâu len, lại keo nến để mà mình dán. Hạt mắt thì mình sử dụng hạt mắt là 6 mm. Các bạn chuẩn bị thêm đồ cột tóc. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt trước ha. Rồi các bạn sẽ đưa cái cọng len này qua như thế này, móc lên một mũi móc xích. Và bây giờ chúng ta sẽ nẹp cái cọng len này vô trong mũi móc luôn. Các bạn sẽ móc cho mình nhiều mũi móc đơn. Các bạn sẽ móc cỡ khoảng trên 20 mũi ha, để mà chúng ta trang trí cho nó đẹp á. Còn cái nào mà các bạn lấy cái cọng cột tóc này nè cho nó to to một xíu ha, cỡ này trở lên nè, để cho nó đủ 20 mũi móc đơn trở lên. 2 3 4. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn ha. Mình đã móc được 22 mũi móc đơn rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên ha. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần tay gấu trước. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần tay thỏ nha. Ở đây là mình cũng đã móc một cái rồi nè, để làm tay thỏ với lại tay gấu. Rồi các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Móc qua cái chân móc kế tiếp 2 mũi móc kép cùng một chân. 1 2. Sau đó thì chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc bên cạnh, chân móc bên cạnh ha. Rồi chúng ta đã có được một cái tay gấu đầu tiên. Các bạn sẽ trượt mũi cho mình 2 mũi. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. 1 2. Tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc kế bên. Rồi như vậy là xong rồi đó các bạn. Cắt len nha. Chúng ta sẽ xỏ cái này qua kim khâu len. Và các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc nè, quay ra sau. Rồi các bạn cắt len. Và bây giờ chúng ta làm cái tay thỏ luôn đi ha, rồi chúng ta sẽ trang trí một lượt luôn. Chúng ta sẽ móc lên 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. Rồi bây giờ các bạn sẽ đếm ha. 1 2 3, đâm kim vào trong móc xích thứ ba, móc một mũi nửa kép. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép. 1 2
3. Bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào đâu? Đây, cái này là chân mũi mà mình đã móc lên nè. Cái này là chân móc thứ hai nè. Cái này là chân thứ ba ha. Trượt mũi vào cái chân móc thứ ba. Rồi các bạn sẽ trượt thêm 2 mũi nữa cho mình ha. 1, 2. Rồi tiếp tục làm cái tay thỏ thứ hai. Lên 6 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6. Lại tiếp tục 1, 2, 3. Đâm kim vào chân móc xích thứ ba, móc 1 mũi nữa kép và móc 3 mũi móc kép cho 3 chân móc tiếp theo. 1, 2, 3. Rồi các bạn lại đếm nè, 1, ở đây là 1 nè, 2, 3, trượt mũi vào đây. Rồi, các bạn kéo lên, cắt lên ha. Ở đây mình cắt sẵn rồi. Rồi như vậy là chúng ta đã có 2 cái tay thỏ dễ thương rồi nè. Chúng ta cũng sẽ giấu len giống hệt như hồi nãy nha. Chúng ta cũng đưa nó xuống phía dưới. Và đây. Rồi. Rồi chúng ta cắt len. Các bạn chuẩn bị keo nến này, rồi mình sẽ dán hạt mắt luôn ha. Rồi các bạn cắt một cái cọng len màu đậm á, để chúng ta khâu cái miệng. Nè, chúng ta sẽ khâu ở chỗ chính giữa này ha. Rồi. Rồi bây giờ ở phía sau này nè, chúng ta sẽ cột lại. Rồi cái cọng kia các bạn cũng cắt bỏ luôn ha. Rồi như vậy là các bạn sẽ dán 2 con mắt cùng hàng với lại cái mũi luôn nha. Rồi. Và bây giờ mình sẽ trang điểm cho bé thỏ này cho nó đẹp nha. Cái lỗ tai á, các bạn muốn trang điểm cái lỗ tai cho nó hồng hồng á thì cũng được luôn nè. Các bạn sẽ quét một ít ở chỗ này ha. Các bạn quét cho nó đều à. Rồi dễ thương rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy len à, màu nó hơi đậm hơn màu trắng một xíu nha, để chúng ta làm cái phần bé gấu nè. Mình lấy cái màu hồng da và kim 2.5. Các bạn sẽ tạo cho mình vòng tròn, móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kéo cho nó khít lại và trượt mũi, cắt len, kéo nó lên chỗ này nè. Các bạn sẽ tiến hành dấu len ở mặt phải luôn nha. Rồi ở mặt phải nè, các bạn đưa cái cọng len này lên, cột 2 cọng len này lại.
Chúng ta sẽ xài mặt trái nha. Rồi cắt bỏ. Và bây giờ mặt trái, các bạn sẽ lấy cái len đậm màu. Chúng ta sẽ lấy 2 cọng và xỏ cái này qua kim khâu len. Tạo nút thắt. Và bây giờ các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới lên. Đưa cái này xuống ha. Sau đó các bạn sẽ đưa nó qua bên đây nè. Sau đó là đưa qua bên đây. Tiếp tục từ bên đây đưa qua bên đây. Rồi các bạn canh chỉnh lại ha. Sau đó các bạn sẽ giấu len, cắt len. Rồi chúng ta sẽ dán ở chính giữa nè. 2 con mắt thì chúng ta sẽ dán ở hai bên giống như cái mẫu nha. Nè, bên đây một con và bên đây một con. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành bắn keo và chúng ta sẽ dán vô. Vì là màu trắng cho nên mình sẽ trang điểm má hồng cho bé gấu nha. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi đó các bạn. Rất là dễ thương, cute luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu cột tóc thỏ và gấu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu cột tóc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.